con phải đi làm, con ngày đầu tiên con phải mặc đẹp như thế này chứ. Chị đi làm mang cả cơm đi á. Chiều rộng là 3 mét, 3,5 mét. Thì ta đỡ cái chỗ đánh dấu này đấy. Đây ghi đây là cống số 2 nhé chị nhé. Thì hôm đầu tiên không có em có thể vào chân đấy. Con ơi, qua đứa cháu bảo hôm nay con đi làm con chưa đi à? Cũng muộn lắm rồi. Con không phải rửa bát đâu, để kia nó nằm ở khắc giặt, khắc rửa. Con đi chuẩn bị đi. Thì mẹ rán 2 quả trứng với lại mẹ gói một tí cơm cho con mang đi nhá. Con khi mẹ lo sợ con đi làm xong con đói à nhá. Con chuẩn bị đi, để thay quần áo đi. Mẹ rán 2 quả trứng này. Đấy mẹ rán trứng cho con, xong con đi thay đồ đi, thay quần áo đi. Mẹ thấy muộn lắm rồi đấy. Đi, bát kia để lát nữa mẹ phải rửa. Đó con, sao ngày đầu tiên con đi làm mà con mặc như thế? Một lần thấy mẹ thấy con có quần áo đẹp lắm mà, có cả váy mà. Con mặc thế này mẹ nhìn thấy xấu lắm. Ngày đầu tiên con đi làm con phải mặc đẹp một tí. Con đi thay tiếp đi. Con thế này mẹ nhìn thấy xấu lắm. Ngày đầu tiên mình đi làm mình phải mặc đẹp. Bé thì sẽ con không ăn, đặng con ăn nhiều vào thôi. Con gái mình đi làm theo đứa cháu kia, thấy đi lắm rồi.
việc nhà thì mình ở nhà không lo không được. Này con ơi, con ơi, đấy, con phải đi làm, con ngày đầu tiên con phải mặc đẹp như thế này chứ, nó giống người cán bộ chứ mà mặc như người dân bình thường mẹ nhìn thấy xấu lắm. Đây này, ngày đầu tiên con đi làm ấy, mẹ gói một tí, nấu một tí cơm gói cho con với rán 2 quả trứng nữa. Con đi con nhớ ăn uống đầy đủ vào nhá. Con điện nhà ấy, mẹ con không phải lo đâu, có mẹ thôi. Con đi con phải nghe lời đứa cháu kia nhá, đứa cháu kia bảo con làm thế nào con phải làm thế đấy nhá. Con đi cẩn thận nhá. Con đi con phải ăn hết gói cơm này của mẹ nhá. Con đi nhớ lời mẹ dặn, con đi cần làm cẩn thận nhá. Thôi con đi kiểu muộn lắm rồi. Mẹ sẽ biết làm việc nhà. Con cứ đi từ từ nhé con nhá. Cứ làm cẩn thận mà nghe lời đứa cháu kia hỏi con làm thế nào con cũng làm thế đấy nhá. Ngày đầu tiên con gái mình đi làm mình phải dặn con gái mặc như thế mới phải giống người làm cán bộ chứ. Chứ mà bước ra cửa đi làm mặc cái quần áo như là người ở nhà đi làm việc thế này không được. Con gái phải mặc như thế, xinh như thế mới phải. Hôm nay là ngày đầu tiên con gái của mình đi làm. Mình sẽ làm mẹ, mình sẽ hy vọng con gái đi làm việc này thành công. Cố gắng nhé con gái nhá. Mẹ ở nhà rồi mà mẹ cũng lo với con lắm. Mẹ mong sao con đi làm việc thành công thôi. Còn việc nhà thì con không phải lo đâu. Có mẹ giúp con rồi. Hôm nay mình mong con gái đi làm việc thành công. Ai cũng mong hoàn hảo suốt đời, nhưng mà con gái của mình tuy không biết nói thôi, nhưng mà hy vọng con gái làm, chắc chắn là chuyện việc này là con gái phải làm được để thay đổi cuộc sống của con gái, không cho ai mà khinh thường con gái của mình. Mình chỉ ước như thế thôi, mong sao con gái làm được việc trọn vẹn việc này là mình thấy mừng lắm, vui lắm rồi. Thì không có ai khinh thường được con gái mình là được rồi. Với lại cho con gái mình thay đổi cuộc sống con gái để cho con gái vui vẻ, mẹ mới có vui vẻ. Con gái hãy cố gắng lên với con nhé. Tuy rằng con không ở nhà nghe thấy mẹ nói, nhưng mà đêm hôm mẹ cũng dặn con rồi. Làm việc gì vừa cẩn thận vừa cố gắng. Công việc mình làm mình cũng phải cẩn thận. Việc gì công hiểu mình cũng phải từ từ, mình cũng phải cố gắng. Thế là mẹ vui lắm rồi. Mẹ nghĩ là đứa cháu kia cũng người hiền lành thôi. Hôm qua đứa cháu kia cũng nói với mẹ rồi, cái gì con gái của bác không nên thì cháu nói từ từ dạy. Cháu kia nói thế là mình cũng thấy yên tâm rồi.
Chỗ này hiện tại là chưa có cống. Tí nữa mình sẽ phải đo xem chiều rộng như nào, xong là để tính toán kích thước cống cho nó phù hợp. Chỗ này từ mặt đường xuống đến đáy thì gần 2 mét. Cống chắc phải có đường kính tầm khoảng 1,5 mét thì có khi mới thoát được nước. Chỗ này nào còn phải đắp cao lên ngang với mặt đường này. Cái thiết kế thì sau này sẽ lấp cái đường làm thành một mặt bằng từ góc kia sang. Một cái cống này thì sẽ phải sử dụng cống to một chút thì mới thoát được hết lưu lượng nước, vì cái rãnh ở trong này ra nước mùa lũ rất là nhiều. Nếu mà không làm cống to thì sẽ ách tắc ngay. Cái đoạn đường này cho người dân đi lại thì cũng phải làm cho nó thật cẩn thận mới được. Mà đợi chị Nhật mãi sao chưa thấy ra nhỉ? Ra để còn giúp mình đo đạc các thứ rồi ghi số liệu, sau này còn về còn thêm vào bản vẽ chứ.
Em chào chị. Chị cầm cái gì đấy? Cơm á, chị đi làm mang cả cơm đi á? Ồ, em xem nào. Đi làm theo em thì cần gì phải mang cơm hả chị? Có phải em bắt chị đi làm cả ngày không có giờ về ăn cơm đâu. Mẹ chị sợ chị đi làm đói không có gì ăn à? Mẹ chị thương chị quá nhỉ. Nhưng mà đi làm theo em thì không cần phải mang cơm đi đâu chị ạ. Lần sau đi chị cứ đi làm bình thường thôi. Còn tới giờ ăn thì tới giờ nghỉ thì mình cứ về nhà ăn cơm xong là lại chiều lại ra cũng được chị ạ. Không cần phải mang cơm ra đâu. Em không bắt chị phải đi theo em 24/24 đâu mà. Và thôi hôm nay chị mang đến rồi thì chị đưa cho em để em bóc vào xe đấy nhá. Để tí nữa nếu mà chị đói thì ăn. Còn hôm nay thì trước mắt em sẽ giới thiệu công việc trước với chị. Và lát nữa chị sẽ cùng em đi đo đạc lại tuyến đường này. Có một số chỗ cần phải đo đạc và lên bản vẽ lại chị ạ. Như cái cống này. Bây giờ hiện tại là đang đổ đất để đi tạm thôi. Tí nữa mình sẽ phải đo lại, sau đó là về thiết kế bản vẽ cho đó cho công nhân đến người ta thi công cái cống này. Bây giờ đất cát với đá đã lấy về hết rồi. Bây giờ chị cầm cái này theo em. Đi ra đây. Con gái đi làm thì thấy lo lo, nhớ lắm. Nhưng con gái sợ vừa nhớ vừa thấy lo. Mình tin là con gái mình sẽ làm được. Không sao đâu.
Như công việc thì hôm qua em cũng đã giới thiệu qua với chị rồi đấy. Thì chị sẽ đi theo em và em cần bảo chị ghi chép lại chỗ nào thì chị sẽ ghi chép lại vào quyển sổ đi, để về mình còn có số liệu. Như đây cái cống này bây giờ mình phải thiết kế sao cho nó thoát được cái lưu lượng nước của cái khe suối này, vì mùa lũ nước về rất là nhiều. Mình phải làm thế nào cho nó không ảnh hưởng đến cái công trình đường xá của mình đấy. Nên là bây giờ mình sẽ đo đạc và tính toán làm sao cho nó hợp lý. Mình sẽ đo đạc và ghi chép lại cái số liệu cho chị nhé. Chị dở cái cặp sách này. Chị cầm cái sổ này, em lấy cái thước này. Chị cầm đầu thước này sang bên kia để em đo cái chiều ngang mặt đường này. Chị đi cẩn thận nhé, cẩn thận ngã đấy. 10. Chị ơi, chị kéo ra một tí nữa, hạ xuống sát mặt đường. Chị kéo ngang, chị lui một chút. Đấy, nó phải ngang vuông góc với mặt đường. Chị ghi lại đi, 3,50 m. Đây, chị bảo đây. Chiều ngang là 3,50 m. Đây, chị ghi vào đây. Chị có bút chưa? Chiều rộng là 3,5 m. Chiều cao lúc nãy em đo rồi, chiều cao là 1,9 m, nhưng mà chắc là mình sẽ làm cống đôi, 2 vòng bi, mỗi vòng bi là có đường kính 1,5 m thì mới có thể thoát được cái lưu lượng nước của cái suối này. Đây, được chưa chị? Chị ký hiệu đây là cống số 1 nhé. Tí nữa sang bên kia còn mấy cống nữa cơ. Rồi chị đi cùng em, đi sang đây. Vật liệu thì bây giờ mình đã có hết rồi, chỉ đợi khảo sát qua một lượt nữa xong là thi công thôi. Ở cái tuyến đường này tổng chiều dài là hơn 3 km, nhưng mà này là tuyến đường dân sinh ở trong làng thôi nên là nó cũng không cần phải rộng lắm. Bây giờ chiều rộng tiêu chuẩn của nó là 3,5 m, thì sau này mình sẽ đổ bê tông và còn khi nào mà làm xong mặt đường mình sẽ phải làm thêm cả cái rãnh đường hai bên nữa. Đấy. Cái rãnh này thì họ vẫn chưa đào xong. Đây chị ạ, máy móc với vật liệu các thứ thì bây giờ lấy về hết rồi, mà bây giờ chỉ chờ em phê duyệt qua cái bản vẽ và các thứ nữa thôi thì có thể thi công được rồi. Thì đi ra đây. Đây chị ạ, đây là cái cầu rộng nhất ở trong tuyến đường này. Đợt vừa rồi, cuối năm vừa rồi thì cũng mở đường này, chi phí cũng hết khá là nhiều đấy, cũng rơi vào gần 10 tỷ chị ạ. Với, tại vì cái tuyến đường này nó rất nhiều tả ly cao nên là làm rất mất thời gian và rất nhiều công sức. Cái cầu này thì dự tính là mình sẽ phải làm 2 trụ ở hai bên và chiều dài dầm cầu sẽ khoảng tầm 12 m. Thì bây giờ thì có bản vẽ rồi nhưng mà em sẽ phải về kiểm tra lại một lần nữa xem số liệu thực tế nó như thế nào thì mình mới có thể thi hành được, thi công được. Dự tính là cái cầu này sẽ hết chi phí cũng khá là nhiều đấy chị ạ. Đây đá thì hôm nọ em cũng tính toán qua cái vật liệu thì hết khoảng 15 đến 20 khối đá và
Đá xay thì cũng hết cũng tầm 10 khối, cát cũng phải tầm 10 đến 15 khối nữa. Còn xi măng thì chưa lấy về, để em kiểm tra lại một lượt nữa rồi sẽ liên hệ với bên công ty xi măng, bên nhà thầu cung cấp. Bây giờ mình đo qua một lượt nữa xem số liệu nó có chính xác với cái ấy không nhé, chính xác với cái bản vẽ không. Chị cầm này giúp em, sau lại để ngang xem. Nó có đánh dấu ở đây rồi, chị đặt xuống kia ở chỗ cái cọc ở ngay trước mặt chị đấy. 5 mét, 5 mét là em tính cả cái phần lan can rồi đấy. Chỗ này hiện tại là 1m50, nhưng mà sau này chắc là cũng phải đào sâu xuống một tí, đào sâu xuống thêm khoảng 20 phân nữa. Cái phần mặt đáy dưới rãnh này và đắp lên cái khoảng tầm 50 phân nữa thì 1m50 cộng với 70 phân, thế là 2m2 thì ghi vào nhé. Chiều cao là 2m2 cộng với chiều rộng là 5m, chiều dài đo qua chiều dài thì cầm này giúp em. Chị đặt ở cái chỗ đánh dấu này nhé. Này thước hơi ngắn chắc là phải đo khoảng 2-3 đoạn. 5. Chị giữ thẳng nhé. Này là 5 mét. Chị bỏ ra. Bây giờ chị đi vòng qua kia. Đi vòng qua kia xong là bên này cầm một thước thôi. Tại vì cái con suối này nó rộng quá, nước về nhiều, nếu mà mùa lũ mình không làm cầu thì nó sẽ ngập mất. Chị cầm cái đầu thước này chị kéo qua cái chỗ cọc ở đằng sau chị kìa, có một cái cọc em đánh dấu sơn đỏ đỏ đấy, tới cho chị giữ yên nhé. Cái này là 4,5 m nữa, 5,5 m cộng với 5 mét cộng với 4,5 m là 9,5 m. Chị ghi vào đi, chiều dài là 9,5 m. Rồi được, như vậy là ổn rồi. Trong bản thiết kế thì sẽ rộng hơn thực tế một tí, tại vì để cho lưu lượng nước nó sẽ thoát nhanh hơn. Chị ghi lại chưa? Em xem. Đấy, như vậy là đúng rồi đấy. Thế thì theo em thì cũng không có gì khó khăn đâu mà. Chị cảm thấy thế nào? Ngày đầu tiên đi làm chị cảm thấy có khó không? Chủ yếu là đi theo em để ghi chép lại các số liệu mà quan trọng. Xong rồi sau này nếu mà chị làm giỏi rồi thì em có thể giao cho chị một vài mảng quản lý ở trong công trình này. Còn nếu mà em không có mặt ở đây thì chị có thể thay em xử lý một số công việc khác nữa. Giờ đi kiểm tra nốt bên kia. Em nói như vậy thôi, còn sau này còn phải phụ thuộc vào năng lực của chị nữa. Nếu chị làm tốt thì em sẽ giao cho chị các trọng trách quan trọng hơn. Đây chị xem, con đường bây giờ mình đang đào thẳng tắp như này, tại đang vướng một
góc sân ở chỗ kia. Sau này chắc chắn là sẽ phải đền bù và giải tỏa chỗ đấy đi. Nhưng mà mình cũng phải đền bù cho nó hợp lý thì người ta mới đồng ý chị ạ. Về vật liệu các thứ thì em cũng đã lấy về hết rồi. Tí nữa mình sẽ kiểm tra lại một lượt, xong là về em sẽ lên lại bản vẽ và kiểm tra lại các thứ. Nếu mà ổn rồi, đáp ứng đủ yêu cầu thì em sẽ cho thi công ngay. Trước mắt thì em cũng dẫn chị đến đây để đầu tiên là sẽ làm quen với công việc trước đã, và để nắm bắt được cái nội dung công việc của mình cần làm. Còn sau này em sẽ cần chị giúp đỡ em nhiều cái hơn nữa. Có một số thứ cũng khá là phức tạp, cần có kỹ năng một chút. Còn bây giờ chị cứ học qua, chị cứ làm quen dần thôi. Đấy. Bây giờ chị cầm thước với em đo chiều rộng mặt cống này. Chị để giữa cái cọc nhá. Rồi. Đây là 5 mét. Nhưng mà ui, hỏng mất cái thước rồi. Bây giờ nó không thu lại được rồi. Thôi, bây giờ đo nốt chiều này. Đây. Bên kia cũng có một cái cọc em đánh dấu ở đấy chị ạ. Chiều dài là 4m8. Sau này mình sẽ lắp cống ở đoạn giữa này. Mai kia em sẽ lấy máy và em đào lên cho cống xuống. Thì ghi lại số liệu nhé. Nhớ ghi đây là cống số 2 nhé chị nhé. Đây có một vài cái đường ống nước sinh hoạt của người dân này. Tao sẽ phải lấy lên cho người ta. Cái thước này hỏng rồi. Thôi để mai em mua cái thước khác. Giờ không thu lại được rồi. Đi hỏng ở chỗ này rồi. Đấy thì công việc đi theo em thì nó cũng chỉ thế thôi chị ạ. Sau này chị cứ học dần dần. Cái nào mà chị không hiểu thì chị cứ bảo với em. Còn sang bên kia cũng còn 1-2 cống nữa. Chắc là lát nữa mình sẽ qua để xem qua một lượt xem thế nào. Cái tuyến đường này thì giải tỏa các thứ đền bù cho người dân cũng vướng mắc khá nhiều khó khăn đấy chị ạ. Thì em cũng phải đi thuyết phục, có mấy nhà thì người ta chê, người ta bảo là ít tiền quá, người ta không chịu giải tỏa đấy. Nhưng mà mình có đền bù ít đâu, cũng đúng theo cái giá của nhà nước mà. Nhưng mà người ta khó tính, người ta không chịu, mình cũng phải chịu thôi, mình vẫn phải thêm cho người ta một ít. Cái công trình này trước giờ em nhận là cái công trình làm gian nan nhất đấy chị ạ. Vừa chậm tiến độ lại vừa gặp nhiều khó khăn nữa. Thứ nhất là có nhiều cống rãnh, thứ hai là gặp một số người dân người ta hơi khó tính, người ta không chịu nhận tiền đền bù đấy. Cái vấn đề đền bù giải tỏa gặp rất nhiều khó khăn. Còn bây giờ thì đền bù xong rồi, giải tỏa cũng được 90% rồi. Còn như kiểu cái nhà lúc nãy đấy chị, nhà lúc nãy mới vướng một góc sân đấy. Sau này em cũng vẫn phải đến thương lượng với người ta lại một lần nữa. Vì người ta cũng, nói chung là gia đình đấy cũng hơi khó tính một chút, nên là mình cũng phải lựa thôi. Còn tí nữa mình sẽ đi sang bên kia để kiểm tra lại 2-3 cái cống ở bên kia nữa chị ạ. Thôi, bây giờ mình đi sang bên kia chị. Cái chỗ này mặt đường vẫn hơi cao so với mặt bằng chung chị ạ. Sau này sẽ phải vạt đi một chút nữa để cho nó thấp xuống.
nếu không thì bên kia nó sẽ có một con dốc nên nó rất là khó. Còn cái tà ly này sau sau này chắc cũng phải đào lại thêm một bậc nữa vào bên trong để tránh sạt lở, nếu không thì mùa mưa lũ đến thì đất nó ngấm nước rồi nó sạt lở ra mình cũng phải sửa chữa rất là mất nhiều chi phí chị ạ. Vì cái con đường này là được khai phá mới tinh nên là tầng địa chất của nó nhiều khi nó cũng rất là phức tạp, nhiều chỗ đất nền nó yếu ấy mình phải bồi vào, sau đó là thi công qua nhiều công đoạn thì nó mới vững chắc được, còn có chỗ thì nó là hay sạt lở nên là gặp rất nhiều khó khăn chị ạ. Ngày đầu tiên đi làm theo em chị có thấy mệt không? Đi làm theo em thì đi bộ hơi nhiều, mà em thì quen rồi, chị mới hôm đầu đi làm thì sợ chị chưa quen, về có thể đau chân đấy. Ở đây không khí trong lành quá nhỉ chị nhỉ? Em không phải người ở đây nên là ờ, cũng được 2-3 lần em vào đây thôi. Còn chị sinh ra và lớn lên ở đây, chị đã bao giờ đi ngắm cảnh như này bao giờ chưa? Đứng lên ở trên này thấy đồi núi các thứ hoang sơ, nhìn yên bình thật đấy. Mà hôm trước em đến nhà chị đấy thì thấy bác ấy bảo là mẹ chị đấy bảo là đấy là nhà cũ của chồng chị thôi, còn trước là chị sinh ra và lớn lên ở đâu hả chị? Đi qua làng bên kia cách đây 2 quả đồi chưa? À, cũng thấy cũng bình thường thôi nhỉ, cũng không xa lắm đâu. Mà hôm nay thì nói chung là công việc cũng chỉ vậy thôi. Em dẫn chị đi tham quan qua công trình và làm quen với công việc và mô tả công việc các thứ cho chị nắm được. Còn sau này nếu mà công trình khởi động trở lại thì lúc đấy cường độ công việc sẽ nhiều hơn đấy chị ạ. Chị sẽ phải đi theo em cả ngày, có khi còn phải ăn uống nghỉ ngơi tại công trường đấy. Lúc đấy thì vất vả hơn một chút. Nên chị cố gắng nhé chị nhé. Thôi bây giờ thì mình đi về thôi. Còn khi nào mà em gọi thì chị đến giúp em. Chị mệt thì đưa cái túi để em xách cho. Đi hôm đầu tiên không quen có thể đau chân đấy. Em đi quen rồi thì không sao. Cuối cùng cũng về đến xe rồi. Áo chị để đây lúc nãy mưa xuống ẩm hết rồi này. Đây là cơm của chị này. Đấy em bảo rồi, đi làm theo em thì không cần phải mang cơm đâu. Sau này thì nếu mà có ăn cơm ở công trường thì em sẽ chuẩn bị cơm nước cho chị. Còn đi làm chị không cần phải mang đồ ăn đâu nhé. Lần sau đi cứ đi làm bình thường thôi. Còn để em đưa chị về nhé. Chị tự về á? Mà ở đây về đến nhà chị cũng hơi xa một chút. Hay là thôi để em đưa chị về một lúc thôi mà. Vâng. Nên nếu thế thì chị tự về nhé. Chị về cẩn thận nhé. Thôi em cũng đi đường tắt đi bên này vào, còn đi thăm một công trình ở bên trong này nữa. Chị về nhé.